Ok, thì hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn về cái cách setup cái microwave này. Thì microwave này nó có cũng đơn giản. Thì bây giờ mà mình học ba cái chế độ nữa. Chế độ đầu tiên là L nè. L thì nó sẽ là manual, tức là mình sẽ sử dụng tay hết. Còn LL1 á, là mình một nửa là manual, một nửa là dùng tay. Và cuối cùng LL2 là auto hết. Rồi mình sẽ chỉnh nhé. Các bạn muốn setup ba chế độ đó thì các bạn sẽ dựa cái phím này. Đó, nó hiện chữ memory đây thì các bạn bấm chữ kèo nhớ đang L. L đây tức là manual. Thì duy nhất ở chế độ manual thì các bạn mới chỉnh được những cái phím trên đây. Đó, cho nên khi nào mà các bạn muốn chỉnh thì các bạn về chữ L thì các bạn mới chỉnh được. Khi mà muốn chỉnh về phía L thì các bạn phải mở máy ra, các bạn đè nút này, rồi sau đó các bạn bấm cái này đến khi nào mà nó ra chữ L thì thôi. Qua đi. Ok. Còn muốn setup mấy cái phím trên đây thì các bạn đóng máy lại. Thì đầu tiên các bạn bấm như đây. Ví dụ bấm hành chính đi, các bạn chọn mức công suất, rồi sau đó chọn thời gian. Ở đây thì anh mặc định là 3 phút 30 giây để dành cho hâm cơm với rau, rồi bấm set này thôi, rồi là xong. Tiếp theo đây không mức công suất và 4 phút 4 không rồi. Ok. Rồi ngoài ra thì số 5 rồi đi. Tại vì có nhiều món là sẽ là 15 giây á, cho nên anh set ở đây là 15. Số 5 là 15. Ok luôn. Ok. Thì số 8 là 1 phút 20 giây, số 7 là 1 phút 10 giây. Ok, chắc là được rồi. Rồi đó. Bây giờ các bạn muốn hiện giờ là mình phải bấm 1 đây, mình phải bấm bắt đầu thì nó mới bắt đầu chạy. Còn bây giờ các bạn muốn nó auto luôn á thì các bạn sẽ mở nắp ra, đè lúc này. Đó, khi nào nó hiện chữ memory bấm này qua LL1 là nó tự động auto. Ví dụ bấm số 1 đây đi. Đó, tự động nó quay luôn. Ok. Nó setup đơn giản này thôi. Tuy nhiên là nó còn nhiều cái, ví dụ như là đây các bạn muốn nướng 2 cái sandwich chẳng hạn thì các bạn sẽ bấm vào đây trước, đó X2 rồi bạn bấm số 1 tự động nhân thời gian lên, thì cái đó để tiết kiệm thời gian thôi. Nhưng mà thực tế cửa hàng thì không ít lắm, lúc nào thì chỉ khi nào đông lắm thì các bạn mới sử dụng cái X2 này thôi. Hoặc là các bạn có thể ấn 20 thì tự động, rồi các bạn canh thời gian gần 18 giây các bạn gỡ ra. Rồi ngoài ra thì nó còn một cái nữa là các bạn setup nhiều cái quá trình, nhiều cái mức công suất khác nhau. Ví dụ như là đâu đang là LL1 là bạn bấm này ra LL2 nhé, có 3 chế độ vừa rồi. Đây là LL2. LL2 với LL1 thì bạn không chỉnh được, bạn bắt buộc phải qua L, đây L đây. Rồi đóng lại. Bây giờ cái này nhá, ví dụ như số 5 đi. Đây đầu tiên bạn vô cài đặt bộ nhớ nhé. Số 5 mức công suất 14. Ở đây thì bạn chỉnh là 10 giây, rồi bạn bấm mức công suất tiếp là số 2, bạn chỉnh tiếp 20 giây. Tức là 10 giây đầu thì nó sẽ là công suất là 14 là maximum nè. Bây giờ tiếp đi. Rồi số 3 bạn chỉnh mức công suất, đó bạn bấm cái này nè, 12, 14 là cao nhất, 13, 12 là giảm dần. Đấy, bạn bấm thời gian 20 giây vậy nè. Thì đây thì cái chương trình nấu của số 5 này sẽ là 10 giây đầu nó sẽ nấu ra 14, 20 giây sau là mức công suất 14 và 20 giây sau là công suất 11. Đó, thì cái này các bạn không cần biết nữa, nhưng các bạn biết để biết cách điều chỉnh thôi. Còn lại đi. Đó. Ok, lên.